Hello, xin chào tất cả các bạn nhé. Lại là mình đây. Chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình để kết nối những video làm ý tưởng về con vật và động vật ấy. Hôm nay mình sẽ lấy ý tưởng mình sẽ làm một con cá nhé. Đây là một khổ giấy hình vuông này, kích thước là 20 x 20 này. Đây là một chiếc bút này, mình sẽ để vẽ cái mắt và mang cho nó nhé. Thì đầu tiên các bạn lấy tờ giấy này, bạn gấp làm đôi nó vào này. Đó, nó ra này. Cái này mình gấp làm đôi vào nhé. Ra này. Đầu trên này, gấp tiếp này. Gấp vào đường chính giữa như này cho mình này. Đó. Tiếp tục này. Cạnh bên này, mình gấp vào đường chính giữa như này nhé. Tiếp theo này, cạnh này, này. Đẩy vào gấp vào đây nhé. Cạnh bên này này, mình gấp vào nhé. Tiếp theo đường này mình đẩy lên trên này, gấp vào này. Rất là dễ nha các bạn. Đó thì mình đã được hai cái lửa như này, một lửa nhọn bên dưới, một lửa này bên trên nhé. Cặp đôi các bạn. Phần cạnh này, cạnh ngang như này nhá. Đây cạnh ngang này, mình gấp vào đường giữa nhá. Ngang này, gấp vào giữa này, ngang này, gấp vào đường giữa này. Đó. Bên này như thế, gấp vào giữa đi. Cái này để luôn vào. Cái này như thế này. Không biết là lôi vào nó được cái hình như này nhá. Đây. Thì các bạn cầm cái đầu trên này, đẩy nó xuống nhé, gấp nó xuống này. Biết thì chặt nó vào này. Cạnh này nhé, mình gập nó vào giữa như này nhé. Này, gập vào giữa như này. Cạnh bên này, gập vào giữa tiếp này. Đó. Tiếp theo chúng ta lấy cái phần đây, phần này mình sẽ vẽ nó vào, vẽ cái mắt cho nó. Đây một vòng tròn to này, hai vòng tròn nhỏ bên trong nha, và tô cái phần còn lại nhé. Thì mình mang nó này. Đó, ok. Thì đây là con cá màu xanh nước biển của mình nhá. Thì video làm về con cá màu xanh nước biển này của mình đến đây đã kết thúc rồi nha. Thì nếu các bạn nào cảm thấy hay bổ ích thì đừng quên cho mình xin like, share, subscribe nha. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn clip tiếp theo nha.